Hai thằng kia, chúng mày muốn chết à? Sao? Ngon tao mà lấy. Mày ngon á. Đừng để tao gặp lại chúng mày. Bật dậy ăn cắp. Thằng con đào vân tay kia, sao suốt ngày mày bấm chuông nhà bao thế hả? Ôi trời chết, nhầm người rồi. Xin lỗi. Này cô gì ơi, cô làm rơi đồ này. Nghĩ sao ấy nhỉ? Cô làm cái gì đây? Cô mới là kẻ biến thái ấy. Chỉ cần một người xuất hiện trước mặt cô, có hành động không bình thường và có dấu hiệu khả nghi, thì ngay lập tức tất cả mọi chuyện tồi tệ trong quá khứ của cô sẽ hiện ra. Và ngay lập tức cô sẽ cảm thấy sợ hãi và không thể kiểm soát được cảm xúc của mình nữa, đúng không? Vâng, tôi bị như vậy một thời gian rồi. Tôi không biết làm cách nào để cho bản thân mình đỡ hơn. Trong mắt mọi người, tôi như là kẻ lập dị vậy. Ai cũng xa lánh tôi hết. Bệnh rối loạn căng thẳng của cô đang ở mức khá nghiêm trọng. Ngoài việc dùng thuốc điều trị của bác sĩ ra, thời gian này, mỗi ngày cô nên dành cho mình 30 phút để thư giãn hoặc tập một hoạt động nào đó. Nếu như cô chơi thể thao, hãy chọn cho mình môn nào phù hợp với thể chất của mình. Vâng, tôi hiểu rồi ạ. Cố gắng kiên trì điều trị nhé. Bản thân của cô phải tự giúp mình vượt qua giai đoạn khó khăn này. Đợt này, anh thấy khá hơn chút nào không? Lúc bình thường thì không sao. Nhưng khi gặp bất cứ điều gì không vừa ý, dù là nhỏ nhất, tôi vẫn không kìm nén được cảm xúc của bản thân. Thật ra kiểm soát cơn giận rất là khó. Khi chúng đến rồi, anh sẽ chìm vào nó luôn. Sẽ không còn khả năng tư duy, logic và kiềm chế nữa. Những cách kiểm soát cảm xúc buổi hôm trước tôi đã nói với anh rồi. Anh còn nhớ không? Dạ có, 11 cách. Vậy trong 11 cách đó, còn cách nào anh chưa thực hiện không? Còn viết nhật ký theo tâm trạng, thay đổi thói quen sống và nghe nhạc tĩnh tâm để tốt cho não. Vậy anh về tiếp tục thực hiện 3 cách đó, rồi chúng ta sẽ gặp nhau trao đổi vào ngày hôm sau. Dạ vâng, hẹn gặp lại bác sĩ ạ. Ngày gì không biết. Rốt cuộc anh là ai đấy? Tại sao cứ bám theo tôi? Ai bám theo cô? Làm ơn bỏ cái suy nghĩ biến thái đó được không? Ngay từ lần đầu gặp anh, tôi đã thấy anh không bình thường rồi. Này, cô có vấn đề gì à? Cô mới là người không được bình thường đấy. Cô có tin tôi đập cho cô một trận không? Này nhá, anh mà dám làm gì tôi báo với ban quản lý tòa nhà này tống cổ anh đi đấy. Cô gọi luôn đi, để tôi xem họ đuổi cô hay đuổi tôi. Xin trân trọng giới thiệu nhá, tôi là chủ nhân của cả tòa nhà này. Cô nghe rõ chưa? Này, anh mà là chủ nhân cái tòa nhà này á thì chắc tôi là chủ tịch thành phố. Cô...
Giám đốc cho gọi tôi có việc gì ạ? Tôi muốn chuyển văn phòng. Đây là lần thứ 3 trong năm nay chị muốn chuyển văn phòng rồi. Mãi mới tìm được một nơi ưng ý. Chúng ta đã ký hợp đồng và đóng tiền 1 năm rồi ạ. Ký 1 năm hay là 10 năm thì tôi cũng sẵn sàng bồi thường hợp đồng để đi nơi khác. Tôi không thể ra vào chung với kẻ biến thái đó được. Chị cứ nhạy cảm quá. Chứ tôi thấy ở trong tòa nhà này có ai biến thái đâu. Chị không thể nào mà cứ ám ảnh mãi vụ việc ngày đấy được. Nếu không giải quyết tận gốc vấn đề thì việc chị chuyển đi đâu cũng như vậy thôi à. Được rồi. Tôi sẽ lập tức đi tìm văn phòng mới. Tôi xin phép. Cô ơi, cô bị làm sao đấy? Xin hãy tha cho tôi. Tôi thực sự không biết anh ấy đang có gia đình. Tôi không biết. Xin hãy tha cho tôi. Tha cho tôi đi. Cô bị làm sao đấy? Cô cứ bình tĩnh lại đã. Tha cho tôi. Tha cho tôi. Cô cứ bình tĩnh đi đã. Mọi chuyện sẽ ổn cả thôi. Đi thôi. Cô yên tâm đi. Có tôi ở đây rồi. Không ai dám làm gì cô đâu. Đi thôi. Cứ bình tĩnh đi. Tôi phải rời khỏi đây. Nơi này không còn an toàn nữa rồi. Nhất định là chị ta sẽ được giết tôi. Cô uống nước đi. Cảm ơn anh. Này, anh là chủ nhân của tòa nhà mà tôi đang thuê thật á? Tôi còn là chủ của cả tòa nhà kế bên nữa. Giới thiệu một chút nhá. Tôi là Phạm Nhật Dương, chủ tịch tập đoàn bất động sản ABA. Hả? Anh đang nói đùa tôi đấy à? Cô bỏ tòa, nhảy sang tòa B để thuê thì cũng đều gặp tên biến thái này thôi. Đâu phải tôi muốn gọi như vậy. Tại vì lần nào gặp anh, trông anh cũng rất là đáng ngờ ấy. Sao cơ? Đáng ngờ á? Tôi thấy cô làm rơi son. Gặp lại cô tôi chỉ muốn trả lại đồ thôi. Đã không được lời cảm ơn nào thì thôi, lại còn bị xịt cay, suýt mù cả mắt đấy. Lại còn đổ cho tôi là biến thái nữa. Hôm nay là ngày gì không biết. Tôi xin lỗi. Cũng tại căn bệnh ám ảnh cưỡng chế của tôi. Hôm nay tôi giúp cô, nhưng tôi có một quan điểm rõ ràng là tôi sẽ không đứng về phía người nào phá hoại hạnh phúc người khác. Nên cô hãy tự rút ra bài học cho mình đi. Ngay cả chính bản thân của tôi cũng từng bị phản bội một cách đau đớn, sống không bằng chết. Nên tôi hiểu cảm giác muốn hủy hoại một thứ gì đó là như thế nào. Đôi khi tôi hận rằng tôi không thể tự tay giết chết những kẻ đã làm tổn thương mình. Mấy năm trước, tôi có yêu một người đàn ông mà chính ra là hắn ta đã lừa dối tôi. Tôi không hề biết hắn ta đã có vợ. Nếu như tôi biết, ngay từ đầu tôi đã tránh xa hắn ta rồi. Tôi không phải kiểu người không biết đúng sai, cũng không phải kiểu người yêu mù quá mà bất chấp. Vậy thì tốt. Sau mà có yêu ai ấy thì tìm hiểu kỹ một chút. Thế còn anh? Tôi cũng thấy anh đến gặp bác sĩ tâm lý. Anh bị sao vậy? Cô hỏi làm gì?
tay của anh bị thương. Bớt để ý chuyện người khác lại. Cũng đúng. Anh giàu như vậy thì có chuyện gì được. Mà ban nãy anh bảo anh cũng bị phản bội là sao đấy? Ô, mà anh theo chủ nghĩa tối giản à? Nhà thì to mà chẳng thấy mày biện đồ đạc gì cả. Đập hết đi rồi. Tôi bị chứng khó kiểm soát cơn giận. Cô bị sao đấy? Lại phát bệnh đấy à? Tôi ngồi tránh anh ra một chút. Không cả nhỡ tôi nói gì phật ý anh lại đập tôi thì chết. Đúng là 3 phần bất lực, 7 phần câm nín với cô mà. Thôi, muộn rồi. Lựa mà nghỉ ngơi sớm đi. Được đấy nhở? Này, cô đang làm gì đấy? Anh có thể dạy tôi vài động tác để phòng vệ được không? Sao tự dưng lại vậy? Tôi muốn là tôi có thể tự bảo vệ bản thân khi cần thiết. Anh giúp tôi đi. Tuy là tôi không biết anh gặp phải vấn đề gì, nhưng mà dù sao đi nữa, tôi với anh cũng có duyên với nhau mà. Bây giờ anh giúp tôi, sau đó tôi sẽ tìm cách giải quyết vấn đề của anh. Cảm ơn cô. Nhưng mà vấn đề của tôi muốn tự mình tìm cách giải quyết. Một mình thì lâu. Từ trước đến giờ, ai cũng xa lánh tôi. Bởi vì trong mắt mọi người, tôi như kiểu là kẻ lập dị ấy. Nhưng mà anh thì khác. Anh sẵn sàng giúp đỡ tôi. Vậy thì tôi nhất định phải trả ơn anh. Không cần trả cũng được mà. Không, tôi phải trả. Văn phòng làm việc của tôi đang thuê tại tòa nhà của anh đấy. Nếu như mà anh không đồng ý, tôi mà xảy ra chuyện gì, tôi sẽ ám cả tòa B lẫn tòa A của anh luôn. Giờ cô mới là kẻ biến thái đeo bám, chứ không phải là tôi đâu. Anh không thoát khỏi tay tôi đâu. Tôi là kẻ biến thái này, là kẻ đeo bám đây. Anh... Xuống nhà sáng đi. Khi cô bị tấn công ấy, hãy cố gắng hét thật to cầu cứu và phải lùi lại ngay, tránh xa kẻ địch của cô ra. Còn khi mà phải đối đầu ấy, thì những bộ phận trên cơ thể của kẻ địch mà cô cần nhắm tới, mắt này, mũi này, cổ này, chân này, hai bên sườn này, cứ lên gối mạnh vào thế này này. Đó. Hình như là vẫn còn thiếu. Hả? Cô nhắm được chỗ đó thì cứ làm thôi. Cười gì đúng mà. Nếu mà nhắm đạp được thì cứ đạp thôi. Mà này, tặng cô đấy, thay cho cái hôm trước bị gãy. Cảm ơn anh nhá. Sao anh lại chọn cái màu xến vậy? Vốn dĩ cả hai chúng ta đều lập dị và có đôi chút khô khan. Chúng ta nên thay đổi một chút, biến sự khô khan đó trở nên mềm mại, xiên xúa xem sao. Để tôi đeo cho cô nhé. Anh thấy có được không? Đẹp đấy. Này, cô làm sao đấy? Không có gì đâu. Chúng ta về thôi.
Nhiên. Anh đi tìm em suốt thời gian vừa qua. Vợ anh sắp ra tù rồi. Anh sợ cô ấy sẽ làm gì em. Quay lại với anh đi, anh sẽ bảo vệ em. Anh đừng có lại gần tôi. Chuyện tôi và anh chấm dứt từ lâu rồi. Nhưng anh không thể sống thiếu em. Bỏ tôi ra. Em biết điều đó mà. Bỏ tôi ra. Anh làm cái gì mới bỏ tôi ra? Anh xin lỗi mà, quay lại với anh đi em. Ai ui. Kẻ viết dòng chữ trên xe, viết lên tường nhà cô và tung những bức ảnh đó đều là do hắn ta làm đấy. Thằng khốn này, mày nói linh tinh cái gì đấy? Em đừng tin lời nó. Muốn xem lại camera không? Tại sao? Tại sao anh lại làm như vậy với tôi? Vì anh vẫn yêu em, vẫn muốn ở bên em. Không làm như vậy, em không quay lại với anh. Anh Cương, thôi, anh đừng đánh nữa. Em xin anh đấy. Anh Cương. Anh ta không đáng để em phải ra tay như vậy đâu. Anh bình tĩnh lại đi. Trước kia, khi tôi yêu anh, rất nhiều người nói với tôi anh chỉ lợi dụng tôi, anh không có chí tiến thủ. Nhưng mà tôi không tin. Bây giờ thì tôi biết hết tất cả rồi. Anh chỉ là cái thằng bám váy vợ, mất nguồn tài chính từ chị ta, nên anh đeo bám tôi, chứ anh yêu gì tôi. Anh Im đi. Mở mồm ra là tôi muốn đánh anh rồi. Anh thử nói tiếp xem. Không chỉ riêng cái tát này đâu. Anh xin lỗi. Anh sẽ không làm phiền em nữa. Anh, Em đến đấy à? anh định đi đâu đấy? Anh đi khám bác sĩ tâm lý theo lịch hẹn. Anh đừng đi nữa. Anh đi uống cà phê với em đi. Đi. Anh vẫn không biết à? Bác sĩ chỉ là một phần thôi. Quan trọng là ở chúng ta. Chúng ta phải yêu đời. Ghê nhờ. Thế nhưng mà em nói đúng. Từ khi gặp em, anh thấy mình vui hẳn, mà không cần đến bác sĩ nữa. Chẳng thế thì không à? Này. Dạ. Thế nếu yêu đời, yêu thêm cả em nữa có được không? Dạ. Cảm ơn anh hôm nay đã bớt chút thời gian đến đây để gặp tôi. Cũng tiện đường thôi. Mà anh giới thiệu đi, người đẹp này là ai vậy? Vâng, xin giới thiệu với anh. Đây là Nhiên, thư ký của tôi ạ. Rất vui được làm quen với em. Giám đốc Nam, chắc anh cũng phần nào hiểu được mục đích buổi gặp gỡ ngày hôm nay rồi đúng không ạ? Hôm nay là ngày vui, lại có người đẹp như thế này ngồi ở đây. Bàn chuyện công việc không hợp lắm đâu. Vậy thì theo anh, khi nào là thời điểm thích hợp ạ? Tôi nghe nói dự án của tập đoàn anh sắp triển khai rồi đấy ạ. Tôi là giám đốc đầu tư của tập đoàn ABA. Điều này tôi rõ hơn anh chứ, đúng không? Dạ vâng, anh nói phải ạ. Dự án này đối với tập đoàn ABA cũng không phải là lớn. Có lẽ cũng như mọi khi, chủ tịch sẽ nghe tôi mà chọn nhà thầu. Điều này anh có thể yên tâm được rồi. Vâng, có lời này của anh là tôi yên tâm thật rồi ạ. Thư ký Nhiên, tối nay cô có rảnh không? Có chuyện gì vậy ạ? Tôi muốn mời riêng cô đi ăn, rồi chúng ta sẽ bàn kỹ thêm về dự án này. Tôi chỉ là thư ký thôi. Mọi chuyện lớn nhỏ trong công ty đều do anh Hùng quyết định. Tôi nghĩ là anh nên gặp gỡ và bàn với anh ấy thì hơn ạ. Anh Nam, hay là anh cứ chọn nhà hàng đi. Tối nay tôi và Nhân sẽ đến, anh thấy thế nào ạ? Hay là thôi đi,
Tôi thấy cô ấy không có thiện chí hợp tác cho lắm. Chúng ta để khi khác nói chuyện. Tôi bận rồi, tôi đi trước đây. Ok. Anh Nam! Anh Nam! Khi nãy anh nói như vậy là sao? Em còn hỏi nữa à? Em vừa làm mất lòng một đối tác mà anh mất bao nhiêu công mới kết nối được đấy? Nhưng mà em là người yêu của anh cơ mà. Anh giới thiệu cứ như kiểu là chúng ta không liên quan gì đến nhau ấy. Em có thấy ánh mắt của thằng cha đó nhìn em không? Anh chỉ làm việc có lợi cho công ty của mình thôi. Nói như vậy có nghĩa là anh đang dâng em lên cho hắn ta để anh đạt được mục đích à? Em làm gì mà nói khó nghe như vậy? Cũng chỉ là đi ăn tối thôi mà. Anh thừa hiểu cái kiểu ăn tối đấy là như thế nào mà. Anh còn giả vờ nữa. Công ty đang trong thời điểm khó khăn. Anh thì chạy lên chạy xuống. Tại sao em không thể vì anh mà hy sinh một chút chứ? Em vì anh có thể làm bất cứ việc gì, nhưng mà chuyện đó thì không bao giờ. Em đi trước đây. Tôi xin lỗi ạ. Tôi đang không để ý. Xin lỗi anh. Không có gì đâu. Lần sau cô đi đường nhớ để ý nhé. Vâng. Cảm ơn cô. Là lỗi của tôi mà. Vậy tôi đi trước nhé. Chào cô. Chào anh. Ngày nghỉ mà anh ta còn đi chợ nấu nướng. Đúng là mẫu đàn ông hiếm có khó gặp. Chủ tịch, dự án trung tâm thương mại bên kế hoạch làm xong rồi chứ ạ? Xong rồi. Sáng thứ Hai họp hội đồng. Tôi sẽ thông báo để triển khai. Từ trước đến giờ, hội đồng làm gì có ai dám phản đối anh đâu ạ. Không phải tự nhiên mà giám đốc Nam lại nhắc đến chuyện này đúng không? Vâng, dự án này không lớn lắm. Anh có thể cho tôi phụ trách việc chọn công ty thi công có được không ạ? Anh nói như vậy chắc hẳn là trong đầu đã có công ty ưng ý rồi đúng không? Vâng, đợi vài hôm nữa kiểm tra xong, em sẽ thông báo để anh quyết định. Chúng ta cứ biết vậy đi. Vào đi. Em chào chủ tịch, giám đốc Nam cũng ở đây ạ? Tôi xong việc với chủ tịch rồi, mời thư ký. Cô ngồi đi. Vâng ạ. Chủ tịch, có phải giám đốc Nam đang muốn chọn đối tác thi công cho dự án mới đúng không ạ? Cô cũng hiểu giám đốc Nam quá nhỉ? Năm dự án gần đây, giám đốc Nam đều xin phụ trách tìm nhà thầu. Chủ tịch không thấy kỳ lạ hay sao ạ? Kỳ lạ? Chẳng phải những dự án đó đều hoàn thành rất tốt sao? Vâng ạ, nhưng mà từ trước đến nay, các dự án đấu thầu đều công khai. Em sợ giao hết cho giám đốc đầu tư như này, các bộ phận khác sẽ không hài lòng đâu ạ. Tại sao vậy? Tôi thấy tìm đối tác thi công không hề đơn giản. Giám đốc Nam làm như vậy là có tinh thần trách nhiệm với công việc đấy chứ. Chẳng lẽ việc chọn công ty thi công có lợi ích như thế nào với giám đốc Nam, chủ tịch lại không biết hay sao ạ? Cô nói cụ thể hơn đi. Chủ tịch, tập đoàn chúng ta là tập đoàn lớn, có rất nhiều công ty muốn hợp tác với chúng ta, cho nên... Tôi hiểu ý cô rồi. Đúng là trước giờ tôi chưa nghĩ đến chuyện này. Vâng, anh còn bận nhiều việc. Mấy chuyện như thế này chỉ là chuyện ngoài lề, anh không để ý đến cũng bình thường thôi ạ. Được rồi, để tôi cân nhắc lại xem thế nào. Dạ vâng. Vậy chủ tịch gọi em lên đây có chuyện gì thế ạ? Cô sắp xếp lại lịch trình để ngày mai tôi đi thị sát tòa nhà chung cư cao cấp ở phía bắc thành phố nhé. Vâng, chủ tịch có cần em đi cùng không ạ? Không cần đâu, tôi tranh thủ đi trong buổi sáng thôi. Dạ vâng, vậy em xin phép về làm việc luôn ạ. Em chào chủ tịch. Giám đốc Nam, anh đến rồi ạ? Tôi bận bao nhiêu việc, thời gian đâu mà cậu cứ hẹn gặp vì những chuyện không đâu thế? Vâng, xin lỗi đã làm phiền anh. Nhưng mà hiện tại tình hình của công ty tôi đang rất gấp. Anh có thể nào cho tôi một câu trả lời chính xác được không ạ? Ý giám đốc Hùng nói là dự án trung tâm thương mại đúng không? Vâng, chính là dự án đó ạ. Thật trùng hợp là sáng nay tôi cũng nói chuyện với chủ tịch. Cậu ta đồng ý cho tôi phụ trách việc chọn nhà thầu. Thế thì hay quá.
Anh vui mừng sớm thế để làm gì? Tôi đã nói là tôi chọn công ty anh đâu. Cô Nhiên thư ký... À, cô Nhiên người yêu anh hôm nay không đi cùng à? Ngay cả chuyện này anh cũng biết rồi ạ? Mấy chuyện đơn giản như vậy mà tôi không biết. Làm sao tôi làm được giám đốc tập đoàn ABA? Dạ phải, anh nói rất đúng ạ. Anh đầu tư cổ phiếu thua lỗ khá nhiều, cho nên công ty anh không còn được như trước. Tôi sợ gói thầu này anh không đảm đương được đâu. Giám đốc Nam, mong anh hiểu cho. Nếu như công ty tôi cần vực dậy thì bắt buộc phải có dự án này. Anh cần điều kiện gì cứ nói ạ. Anh biết tôi muốn gì mà. Lẽ nào... Anh Hùng này, cả tôi và anh đều là những người làm việc lớn. Đừng để dăm ba cái chuyện tình cảm yêu đương vớ vẩn làm cản trở con đường của mình. Tôi làm như thế này là đang muốn giúp anh đấy. Giám đốc Nam, tôi và Nhiên xác định mối quan hệ chưa lâu. Tôi sợ dù tôi có đồng ý nhưng chưa chắc cô ấy đã nghe tôi đâu ạ. Thiếu gì cách, anh có dám hay không thôi. Nhưng mà liệu như vậy có phạm pháp không ạ? Tôi cần quan tâm nhiều đến thế à? Cái tôi cần là người kìa. Còn làm cách nào để anh đem cô ta đến tận giường cho tôi không quan tâm. Những việc đơn giản như thế này mà anh không làm được thì làm sao xứng đáng sau này tôi nâng đỡ anh chứ. Anh nói cái gì cơ? Anh xin em đây. Em hãy vì tương lai của công ty và vì tương lai của chúng ta, em nhắm mắt đồng ý đi. Anh bị điên thật rồi. Tại sao anh có thể bảo tôi làm chuyện đó nhở? Anh có lòng tự trọng của một người đàn ông không đấy? Em yên tâm đi. Xong chuyện này, anh sẽ coi như chưa có chuyện gì xảy ra. Và anh sẽ không bao giờ nhắc lại nữa. Và anh cũng sẽ cưới em ngay lập tức. Như vậy, em còn lo gì chứ? Anh Hùng này, tôi yêu anh là bởi vì tôi thấy anh có chí tiến thủ, có lòng tự tôn. Nhưng mà bây giờ thì tôi đã nhầm rồi. Mới gặp một chút khó khăn mà anh đã từ bỏ lòng tự trọng của mình, bán đứng cả tôi. Anh nghĩ xem, bây giờ tôi còn yêu anh để làm cái gì? Chẳng phải em nói rồi đấy thôi. Yêu thương và chia sẻ. Đây là lúc mà anh cần em chia sẻ khó khăn với anh đấy. Chia sẻ cái kiểu này, tôi xin lỗi, tôi không làm được. Ok Nhiên. Nhiên, Ơ, anh làm cái gì đấy? anh xin em đây. Nếu như mà em không chịu giúp anh thì công ty sẽ rơi vào bước đường cùng, thậm chí là phá sản đấy. Anh bị làm sao đấy? Chỉ là một lần làm ăn thua lỗ thôi mà. Anh có cần bi quan như vậy không? Em hiểu tập đoàn ABA lớn như thế nào mà. Giám đốc Nam lại có vị trí cao trong tập đoàn. Một khi anh ta đã để ý đến em mà không thỏa mãn anh ta, anh sợ anh ta sẽ không bỏ qua cho công ty mình đâu. Anh đừng có nói gì nữa. Dù có như thế nào đi chăng nữa thì tôi cũng không đồng ý đâu. Nhiên, em tuyệt tình với anh như vậy thật à? Đúng. Tôi không thể giao cuộc đời của tôi cho một người đàn ông hèn hạ và kém cỏi như anh được. Chúng ta chia tay đi. Và tôi cũng chính thức từ chức. Nhiên, em không thể cứ thế mà đi được. Được lắm. Cô đã tuyệt tình với tôi như vậy thì đừng có trách tôi. Anh thấy con bé đấy rồi chứ? Nó hình như là cái Nhiên người yêu của cậu à? Yêu đương con khỉ gì. Bọn tôi chia tay lâu rồi. Nay tôi phải mất bao nhiêu công mới lừa được nó ra đây đấy. Thế cậu muốn tôi làm gì? Tôi muốn anh bắt cóc nó rồi ship thẳng nó đến phòng 307 khách sạn Chiếu Tím cho tôi. Nhớ là làm cho nhanh gọn vào. Được. Nhưng làm xong á, cậu phải chuyển tiền ngay cho tôi để tôi còn lựa. Biết rồi, lèm bèm mãi. Mới nói một câu đã nói lèm bèm. Làm đi. Lạ thế nhở? Cái Vân nó bảo là chờ nó để đi phỏng vấn cùng mà mãi chả thấy đâu. Thôi chết. Có khi nào Này anh kia! Cô gì ơi? Cô ơi! Sao lại trùng hợp thế nhỉ? Là cô ấy à?
Cô tỉnh rồi à? Cô chỉ bị trúng thuốc mê thôi, không có gì nghiêm trọng cả. Vậy là anh đã cứu tôi à? Ừ. Hôm nay tôi đi thị sát qua đấy, cũng may là vừa kịp lúc, nên cũng chưa xảy ra chuyện gì cả. Chúng ta đã từng gặp nhau rồi đấy. Không biết là anh còn nhớ không? Mới mấy ngày thôi mà, trí nhớ của tôi cũng đâu có tệ. Cảm ơn anh đã giúp tôi. Không có gì đâu, ai trong tình huống đó cũng sẽ đều làm như vậy mà. Thôi, cô nghỉ ngơi đi, những chuyện khác tạm thời gác lại đã. Tôi không sao đâu. Cô cứ nghỉ thêm đi. Vấn đề của cô không chỉ là bị ảnh hưởng bởi thuốc mê đâu. Bác sĩ bảo là cơ thể cô bị suy nhược, chắc là do làm việc nhiều đấy, nên cứ thả lỏng đi. Mà sao cô lại bị người ta chuốc thuốc mê vậy? Cô gây thù oán với ai à? Tôi cũng đang suy nghĩ đây. Chẳng lẽ Hình như cô biết rõ người hại mình hả? Tại sao có mỗi cái việc còn con như vậy mà anh làm không xong hả? Cậu bình tĩnh đã. Thực ra thì tôi đã bắt được nó rồi đấy chứ. Nhưng mà đang chuẩn bị đưa nó về thì lại có một cái thằng công nhân nó xuất hiện, nó phá đám. Thế là tôi phải... Để cho một thằng công nhân qua mặt, anh làm dân giang hồ kiểu gì đấy? Thôi đi, hai người ồn ào quá rồi đấy. Giám đốc Nam, anh cũng thấy rồi đấy ạ. Tôi đã tận tâm tận lực với anh rồi. Chẳng qua... Chỉ là một thằng công nhân thôi, tại sao không cho người đi tìm nó đi? Anh thông cảm ạ. Cái thành phố này có hàng vạn công nhân, bọn em tìm không nổi đâu ạ. Vậy thì tiếc quá. Dự án này có khi phải nhường cho công ty khác rồi. Anh Nam, anh bình tĩnh đã. Nhiên được ai cứu thì cũng sẽ phải về nhà thôi. Em sẽ cho người chờ sẵn ở nhà. Chỉ cần cô ta về nhà, em sẽ bắt rồi đem đến chỗ anh ngay. Anh thấy thế nào ạ? Chuyện đến nước này cũng kinh động không ít người rồi. Tôi có ăn cũng chẳng vui vẻ gì. Vì sự an toàn của bản thân thì bỏ đi. Giám đốc Nam à? Anh cũng biết phong cách làm việc của tôi rồi đấy. Từ giờ trở đi đừng phiền tôi nữa. Cô sao thế? Chẳng lẽ không đồng ý với cách làm của tôi à? Tôi với anh Hùng chia tay rồi. Chỉ là tôi không ngờ được anh ta lại đối xử với tôi như vậy. Anh giao nộp anh ta cho công an là đúng, có gì sai đâu chứ. Chẳng qua là tôi nghĩ đến nhiều chuyện, tâm trạng hơi trầm chút thôi. Tôi hiểu được cảm giác của cô lúc này. Cảm ơn anh vì tất cả. Thế giờ cô định thế nào? Tôi sẽ nghỉ ngơi rồi đi tìm việc làm, tiếp tục cuộc sống của mình thôi. Giám đốc Nam tôi cũng cho nghỉ rồi. Chức giám đốc đầu tư bây giờ tôi sẽ giao lại cho thư ký Ngọc Anh. Giờ tôi đang thiếu một thư ký. Nếu mà cô không ngại thì đến tập đoàn tôi làm đi. Anh nói thật á? Tuy tiếp xúc chưa lâu, nhưng tôi thấy cô là người có cốt khí, lại biết phân biệt đúng sai, cũng có không ít kinh nghiệm cho công việc. Tôi nghĩ là chức vụ này xứng đáng với cô đấy. Tôi thực sự không biết cảm ơn anh như thế nào nữa. Đơn giản thôi. Bên kia có quán cà phê kìa. Quán đó tôi cũng rất thích, vì không gian đẹp, lại yên tĩnh nữa. Khi nào rảnh, cô cứ mời tôi qua đó ngồi là được. Tưởng gì, cái này thì đơn giản ạ. Hiện giờ tôi cũng đang rảnh, cô mời tôi luôn chứ? Được ạ, xin mời anh.